có cái mối thâm tình, tình bạn bè, huynh đệ, bạn đạo, thầy trò, ai nói xấu sư phụ mình, ai phỉ báng sư phụ mình có tán đồng theo không? Tuyệt đối không. Nhưng mình có dùng lời cay độc để trả đũa lại không? Cũng không. Dạ đúng rồi. Nhưng mà không có nghĩa như vậy là mình hùa theo cái sự tán đồng đó, đúng không? Mình phải có chánh kiến của mình, lời nào đúng, lời nào sai mình phải phân biệt được. Nhưng mà đặc biệt người con Phật có trí tuệ thì chữ nào ứng xử của mình không có dính cái tình cảm thế tục ở trong này, mà ứng xử của mình luôn bắt nguồn từ lòng từ vô hạn, thì cái chỗ đó hóa giải được mọi oan trái, quý vị hiểu không? Dạ. Nếu bằng cái lòng, nhất là người mẹ thương con, hễ con mình thấy nó bị đánh một cái là bắt đầu tức liền, đúng rồi, đúng không? Ai dám đánh con tôi? Mấy bà, các bà lớn là còn thương cháu còn dữ hơn nữa, đúng không? Cho nên những cái chỗ này là mình bị cái gì? Mình bị lòng dục chi phối đó, mình bị cái tình cảm cá nhân riêng tư nó ràng buộc đó, mà mình không thương với lòng từ như Phật thương chúng sanh. Chỗ này mình tập chút lại ha, mình tập một cái nhịp chững lại, coi cái vấn đề nó ở chỗ nào, coi cái nguyên nhân nó chỗ nào, thì chỗ này mình rất là không có ôm lòng sân hận. Quan trọng là sao? Mình vì cái sự sân hận của người khác mà phá nát cái hạnh phúc của mình, phá nát cái bình an của mình, có đáng không? Không đáng, đúng không? Dạ. Mình tu Phật mình lợi hơn chỗ khác là cái chỗ này nha. Rồi cái điều tiếp theo, Đức Phật sau khi mà chỉnh đốn Phaguna như vậy thì Đức Phật có nói như nào? Nè, ngày xưa đó chư tỳ kheo rất là dễ nói, chỉ cần khởi một cái chút ức niệm thôi, có cái tâm rất là thuần thục hoan hỷ, ta chỉ cần nói một lần thôi là đã làm theo rất là giỏi. Mà đúng là tăng đoàn của Đức Phật ngày mới thành lập toàn là thánh tăng, cho nên rất là dễ dạy, đúng không? Đức Phật dùng từ đó là dễ bảo và tâm thuần thục hoan hỷ. Như là quý vị biết vì sao mà Đức Phật nói cái này không? Trong chú giải có kể cái chuyện á, là có một thầy tỳ kheo một hôm đó là đi khất thực, mà lúc đó là chưa chế giới, cho nên thầy tỳ kheo đi khất thực cái lúc mà chạng vạng đó quý vị, cái lúc mà chập choạng tối rồi thì đến nhà cái cô kia, tự nhiên trời đã nhá nhem tối rồi, đứng chần chần như thế này. Cô đó cô hoảng hốt quá, mà cô đang có cô mang thai bụng to như này, cô sợ quá đi là sợ. Xong tự nhiên thầy tỳ kheo đứng trước nhà cô, tưởng là ma đó, cô sợ hốt hoảng, cô té bật ngược sau. Cái cô hỏi ai đó, cái tỳ kheo nói ta là tỳ kheo, ta đi khất thực. Cái cô nói cha tỳ kheo, mẹ tỳ kheo, khất thực gì giờ này, sợ chết biết. Xong rồi cô suýt xảy thai luôn, cô sợ quá mà chập choạng tối, cô mắng như vậy. Thì tỳ kheo về thưa lại với Đức Phật là đi khất thực buổi tối cô mắng thế. Thì Đức Phật nghĩ như nào? Đúng rồi, buổi tối có nên đi khất thực không? Không, đi dọa người à. Chưa kể nữa, Ấn Độ là rất là nghèo nữa, người ta ăn một ngày không biết đủ no không, mình ngày đi ăn khất thực mấy lần, chỗ đâu ta cho, không cho rồi đói sao. Cho nên Đức Phật suy nghĩ là buổi tối là giờ chỉ tịnh rồi, chỉ có thiền định, thiền quán thôi, cho nên không có tốn nhiều năng lượng đâu, nên không có khất thực buổi chiều. Từ đó Đức Phật chế giới sau này, cái thầy tỳ kheo ta thấy là chúng ta hành theo cái hạnh nhất tọa thực đó là không bệnh tật, không ốm đau, nhẹ nhàng, khang kiện và sảng khoái. Vậy này các tỳ kheo, các ông hãy hành theo cái hạnh là nhất tọa thực, tức là ăn một ngày một bữa thôi. Mà Đức Phật chỉ dạy một lời thôi là tất cả chư tỳ kheo đều nghe theo, từ đó không đi khất thực buổi chiều nữa. Rất là ngoan, đúng không? Mình thấy giờ thầy nói mình chịu nghe chưa? Chưa đâu, cô Hiếu cũng cãi nhiều lắm nè, cứng đầu lắm, cho nên quả báo mốt cô có đệ tử thế nào nó cũng cãi cô nữa cho con. Cho nên là giờ mình thấy là Đức Phật nói đó, cái thuở tỳ kheo đó là rất là dễ bảo, rất là thuần thục, rất là hoan hỷ. Ngài chỉ dạy một lời thôi, từ đó tới nay là chư tỳ kheo là không có dùng chiều, không có đi khất thực buổi chiều nữa, không ai khất thực sau 12 giờ trưa hết, đúng không? Đức Phật kể một câu chuyện mình nghe dễ thương không? Ngài chỉ khởi lên cái ức niệm nơi các tỳ kheo mà các tỳ kheo đã rất là dễ bảo và dễ gần ha. Cho nên Đức Phật dạy thêm như thế nào? Này các tỳ kheo, hãy từ bỏ bất thiện, hãy nỗ lực với các thiện pháp, như vậy các người mới thành tựu sự trưởng thành, hưng thịnh, lớn mạnh trong pháp và luật. Câu này hay nè quý vị. Bài kinh thì nó rất là dài, nhưng những đoạn cô trích đọc kinh ra là những đoạn quý Phật tử nên phát tâm nghe cho nhiều lần. Không có bắt học thuộc lòng, ai học thuộc lòng là rất là tốt, nhưng mà mình nghe nhiều lần để nó thẩm sâu trong cái tàn thức của mình, trong hai đại gia thức của mình, có một chút pháp ngữ trong đó, có một chút pháp vị trong đó, có một chút cái chất Phật trong đó, để rồi lời nói hành vi của mình nó có nhiều cái chất Phật hơn, được không? Nên mình ráng nghe nhiều lời kinh nha. Hãy từ bỏ bất thiện, hãy nỗ lực với các thiện pháp. Chỗ này quý vị dễ bỏ qua lắm nè. Hãy từ bỏ bất thiện, nó dễ làm khó. Bất thiện là những cái pháp mà không lành đó.
Bây giờ biết nói dối là không tốt, nhưng mà có ai 100% không nói dối bao giờ không? Giơ tay. Không một ai dám giơ tay luôn. Ghê thiệt. Là những người rất là thành thật với bản thân mình. Có không quý vị? Có chứ. Sao dám nói được, phải không? Có những chỗ vẫn không thể nói được. Nói rồi sao bán được đồ? Bán cho chị cái này em không có lời đâu. Mà có lời không? Không lời sao bán? Ngại lắm luôn. Cho nên bởi vậy bên đó chùa mình không có đủ tiền xây chùa, nên các bạn bày ra ví dụ gói chả giò bán tạp hóa để lấy tiền xây chùa đó. Cô nói không biết có xây nổi không, tại cô Hiếu không bán được. Vô hỏi ai hỏi chứ hỏi cô là cô toàn cho không à. Tới mức bây giờ là có mấy cô bệnh đến mấy Phật tử là thấy cô xuống hàng tạp hóa là thôi cô đi lên đi cô, để tụi con làm ăn. Cho nên khó lắm, khó đúng không? Thành ra là chúng ta phải từ bỏ bất thiện, thấy bất thiện vậy chứ không có đơn giản mà bỏ được ha. Phải nỗ lực đối với các thiện pháp. Có những người ban đầu làm thiện có vui không? Có. Đi chùa vui chứ, đi công quả vui chứ, đi khóa tu vui chứ, vui hồi hết vui. Thế là sao? Vui thôi đừng vui quá. Nhiều khi đụng với chị nào chỉ nói ghẹo mình câu thôi, tự ái không đi chùa nữa hả? Bà cũng vậy, tôi cũng vậy, sao bà dám nói tôi như vậy? Là mình nghĩ đi chùa. Mà vậy là mình có tinh tấn không? Đâu có tinh tấn. Mình đệ tử của sư phụ mình đệ tử gì bả nói gì kệ bả chứ. Em không có dính chị đâu. Em biết chị rồi, chị đừng hòng lừa em đó. Em vẫn đi như thường cho chị coi nè. Vậy mình mới có nhiều người không có hoan hỷ với thiện pháp. Lúc đầu thì vui, lúc sau là rơi rụng dần. Tức là mình không có đủ cái sự tinh tấn đi cho tới cùng, đi tới con đường mà Đức Phật dạy mình sao? Cho tới khi chứng quả A-la-hán có được lui sụp trên đường tu của mình không? Không bao giờ. Hồi đó quý vị nào có nghe kinh Pháp Cú của sư cô có giảng một đoạn kinh đó, có quý thầy tỳ kheo này là tu hành rất là miên mật luôn, mà quý ngài chứng đến tam quả hết rồi. Nhưng mà quý ngài vì giữ giới thanh tịnh, rất là thanh tịnh, giữ luật rất là thanh tịnh, cho nên quý ngài rất là tự tin là lúc nào mình muốn chứng thánh là mình chứng thánh, nên mình không thèm chứng thánh. Mà thật ra quý ngài đó là thánh tăng đó, người ta không có dục lậu thô tháo như mình đâu. Nhưng mà Đức Phật quở không? Quở nè, cho tới khi chứng A-la-hán đừng có tự tin vào cái tâm phàm phu của các ông. Đức Phật quở và quý thầy tinh tấn cho tới khi vào quả A-la-hán mới thôi. Vậy giờ mình có tới đâu chưa? Mình chưa chứng được quả nào hết, chứng nào tật đó. Mà đụng cái không đi chùa nữa. Đụng cái nghĩ làm thiện. Thôi đi khóa tu gì mà xa vậy, nghĩ không đi đâu nào. Thôi đến chùa này đông lắm, bữa sau không đông thì mình tới nè. Đó, rồi bữa nay thế nào cũng ăn uống thiếu thốn đó, bữa nào để chùa có buffet ngon ngon mới tới nè. Đó, nguy hiểm lắm nha, nguy hiểm lắm. Dạ. Thật ra ở đây là như vậy, các ngươi có Đức Phật mới nói sao? Phải nỗ lực với lại các cái thiện pháp thì mình mới thành tựu cái sự trưởng thành, hưng thịnh và lớn mạnh trong pháp và luật của Như Lai, được chưa? Rồi, đoạn này bắt đầu kể chuyện nào quý vị. Không biết quý vị học lớp giáo lý mầm non hay là gì, nhưng mà ai cũng đều thích nghe kể chuyện đúng không? Đoạn này có một câu chuyện mà nghe hơi bị nhột nha, cô không có bịa ra mà nói, đây là lời trong kinh nên ví dụ đụng ai người đó đừng có đụng lại cô. Đây là câu chuyện kể về một cái nữ gia chủ tên là Vedehika. Cô này là được một cái danh tiếng rất là tiếng tốt, tiếng thơm, là cô này là cô hiền lành lắm, cô nhu nhuyến lắm, cô rất là kiểu quý sơ tộc luôn, bao dung từ bi, vô ngã vị tha, đủ thứ hết, giống Bồ Tát tái thế giữa đời vậy đó. Đây là cả một cái thành xá vệ đó là rất là khen ngợi cô. Nhưng mà cái cô tỳ nữ của cái cô gia chủ Vedehika này nè, cô tỳ nữ này, cô tỳ nữ cổ tên là Kali, cổ mới nghĩ là cô này là đệ tử của Đức Phật. Cô mới nói là không có biết là phải nữ gia chủ của mình là hiền thiện thật sự, không còn tham sân hay không, hay là nữ gia chủ của mình là do mình siêng năng quá đi, mình làm tròn cái bổn phận mình quá đi, không còn gì phiền não nữa, cho nên cổ mới hiền lành như vậy. Thành ra cô này cô muốn thử cái nữ gia chủ của mình bằng cách làm sao? Một ngày đẹp trời, cô không ngủ dậy sớm nữa. Bên Ấn Độ là người làm, người nô lệ đó là phải dậy rất là sớm để dọn dẹp các kiểu. Nhưng mà sáng nay cô này không thèm ngủ dậy trễ. Thì cô gia chủ có phiền lòng không? Có. Kali, sao giờ này chưa dậy? Cái cô Kali cô biết mà, nhưng mà cô cố tình, cô nói sao? Đâu có chuyện gì để phải làm đâu. Bà này bà quạo không? Hơi quạo rồi nha, hơi quạo. Nhưng mà mình đang có cái danh hiệu Hoa hậu thân thiện mà, nhưng mà mình ghét chiến tranh cho nên sao còn kìm lại được. Thì bà nén, nhưng mà bà có quạo không? Quạo, dậy liền cái con ác tỳ nữ kia, bà chửi cho một câu. Thì cô Kali này thấy sao? À, nữ gia chủ của mình sao? Trên bề mặt vậy thôi, ở dưới đầy tham sân nha.
chưa hết dục đâu, thì cô mới muốn thử thêm một lần nữa. Ngày hôm sau cô vẫn ngủ dậy trễ nữa, thì cô nữ gia chủ này mới đến nói là cái con ác nữ tỳ kia giờ mà còn chưa chịu dậy nữa hả, nó đâu có chuyện gì làm đâu gia chủ, chuyện gì nó cũng chuyện đâu còn có đó. Hồi bà này bà khùng quá, tới ngày thứ ba bà lấy nguyên cái dùi bà đánh vô cái đầu, phun máu lỗ máu đầu luôn. Cô tỳ nữ chạy vòng vòng kinh thành này, mọi người hãy xem cô nữ gia chủ từ bi hiền thục của quý vị, đánh tôi để đầu như vậy đây nè. Và từ đó danh tiếng của cô kia là tan vỡ. Rồi mình thấy câu này, câu Đức Phật vì sao kể câu chuyện này. Nhiều khi mình tưởng như là mình hiền lành lắm, mình tưởng như là mình tôi tới bờ tới bến rồi. Nhất là những vị mà đi những cái khóa thiền 10 ngày tịnh khẩu á, không một ai chọt mình, mà mình cũng không chọt được ai. Mình chỉ có ngồi yên mình tu thôi. Thấy mình khỏe không? Cô đi nhiều lắm rồi cho nên cô biết mà. Trời ơi, thế trong mình từ bi Bồ Tát nhiều khi lòng chợt từ bi bất ngờ luôn. Sao thấy nay em tu tới gì không biết nhưng mà đụng thử coi còn không biết liền, đúng không? Ở bên chùa cô nói thì cô không lấy ai đâu làm ví dụ, cô lấy chính bản thân cô nè ra làm ví dụ. Mà mấy em mà lạ lạ, mà Phật tử lạ lạ mà lâu lâu đến chùa Việt mình ở bên Hàn Quốc đó, các em nói thôi con thấy cô trên TikTok nè, hay nghĩ nhảy tung tăng chân sáo vô chùa, là mấy đứa nhỏ trong nhà cô nó nhìn bằng một ánh mắt ái ngại, em còn xanh và non lắm. Tại đến gần rồi mới biết cô đâu có thể nào mà cười nói vui vẻ lãnh lót lả lơi như trên pháp tòa được không. Việc trong việc ngoài, việc trên việc dưới, và cô đặc biệt là cô rất là khó trong cái việc mà dạy oai nghi Phật tử ở trong nhà. Thị phi, làm dơ, làm ẩu, lãng phí điện nước ga là kiểu nào cũng bị ăn đạn của cô Hiếu luôn. Có nhiều anh lớn tướng to đùng vô trong bếp mà xả nước đùng đùng, cô chỉ nói một câu thôi, anh bước ra ngoài ngay và luôn. Anh đi ra thẳng tuốt ở ngoài cổng chùa, anh ngồi nhổ cỏ, nắng không dám vô luôn. Nói hồi nắng mình ra mình hỏi anh sao bữa nay nắng, cô đâu có kêu đi nhổ cỏ đâu mà nhổ cỏ giờ này cho nắng cảm vậy. Anh nói con không dám vô nhà, con sợ cô gặp con cô mắng tiếp. Là quý vị biết cỡ nào. Cô có hiền không? Không hiền. Nếu nhiều người cứ tưởng mình là hiền là vì sao? Vì mọi yếu tố hoàn cảnh bên ngoài mình thuận duyên, đúng không? Tại ba mẹ mình hiểu tính khí của mình, biết mình muốn ăn cái món này, biết mình muốn mặc cái gì, biết mình ấy tạo không gian riêng cho mình. Mình đi đến trường thầy cô, mình học trường quốc tế các kiểu, mình có rất là nhiều cái điều kiện sảng khoái. Thậm chí mình đi chùa quen rồi, quý bác quý bạn đạo thương mình rồi, chừa cái chỗ đó cho mình, chừa cái phần ăn đó cho mình, thầy cũng hỏi thăm mình. Nói chung mọi thứ thuận duyên, cái mình sao mình tưởng mình Bồ Tát tới nơi rồi. Nhưng mà thử có người nào ghẹo mình coi, nó trồi lên liền luôn đó. Giống cô Hiếu nè, bây giờ cô ngồi đây không ai ghẹo cô còn tươi cười vậy, chứ mà xuống bếp lên nhà sao cô về chùa cô còn vậy được không? Không. Ở đây là có cả một hệ thống tăng đoàn, huynh đệ, thầy tổ, Phật tử giúp sức, phụng sự viên, các em mướt mồ hôi để cô ngồi ở đây thảnh thơi. Chẳng lẽ cô quạo? Nhưng còn ở bên kia là từ trên xuống dưới một mình cô lo. Có hết quạo được không quý vị? Không hết quạo được. Do chỗ này mình nhìn sâu vào trong những cái tập khí xấu của mình, để mình đừng có bị tự lừa dối mình. Trong cái thuận cảnh mình tưởng như là mình có cái sự thăng tiến, có sự chuyển hóa tâm linh. Vậy cho nên mình phải gan dạ quăng mình vô những cái thử thách mới, quăng mình vào những cái môi trường mà mình không được sự tiếp đón như vậy, mình không được sự ưu ái như vậy, mình không được sự thuận tiện như vậy. Ở nhà mình quen cái giường nệm đó rồi, mình quen cái nhạc dịu dịu, cái ánh đèn nó mát mát, rồi thậm chí cái hương thơm thoang thoảng, rồi mình để nhạc thiền tí tách, mình ngủ ngon không? Mình thử đến chùa coi thầy quăng cho chiếc chiếu vừa mũi vừa cắn như ngày hôm qua cô cảm tới đây là vì sao nè? Mũi nó cắn từ nguyên một đêm không ngủ được một miếng nào luôn quý vị. Chùa mình là nuôi mũi hay gì đó, mũi nó cắn mà nó nóng nữa đó. Thử coi trong cái bối cảnh đó, nhưng mà cô nằm im, cô nghe từng thớ thịt của mình nó kêu gào, cái sự nóng bức, cái sự sưng cuốn họng của mình, mũi thì vo ve, phòng thì nóng nức. Coi mình thử mình thích nghi được bao nhiêu nè. Hay lúc đó mình quạo lên. Mình đâu có đòi hỏi sự tiếp đón, hay mình đâu có đòi hỏi cái sự lúc nào cũng thuận tiện như cái môi trường mình muốn, đúng không? Mà trong cái thuận cảnh đó mình còn hoan hỷ không? Trong thuận cảnh đó mình còn vui không? Hay mình quạo? Chỗ này phải coi kỹ lại mình. Nhiều khi á, mình là trưởng đạo tràng, hoặc là mình là chúng trưởng các kiểu, mình đi đâu cũng được người ta thương, người ta quý. Cái mình tưởng mình Bồ Tát tới nơi rồi. Đừng có lừa mình ha. Tu là phải thành thật, tu đừng có lật đật, tu đừng có đi chậm, đúng không? Cho nên tự mình mà lo cho mình